So, welcome everyone to this week's Gym Street live webinar for our Vietnamese community. Thì chào mừng mọi người đã tới với cái buổi webinar trực tiếp hôm nay cho cộng đồng Việt Nam chúng ta. So, as our background picture tells, it's again time for our starter webinar, which is targeted towards new beginners to introduce you to Gym Street, the first financial district in the Metaverse. Thì như là cái màn hình có thể mà trên màn hình đó mọi người có thấy thì hôm nay cái buổi webinar hôm nay cũng là một cái buổi webinar dành cho những cái người mới bắt đầu nha, cho những cái người mới để giới thiệu cho các bạn cái cách để tham gia vào Gym Street, là cái phố tài chính trên vũ trụ ảo đầu tiên trên thế giới. All right, guys. So let's dive right in and kick it off with this tagline that we like to use here, which is the easiest way to experience finance. And by the end of today's starter webinar, you will understand what it actually is that we mean by that. Thì bây giờ chúng ta đi sâu vào trong luôn nha. Thì bắt đầu với cái slide đầu tiên chính là cái câu nói, chính là for Gym Street chính là cái cách dễ dàng nhất để mọi người trải nghiệm tài chính. Cái câu này có nghĩa là gì thì cuối cái buổi webinar cho người bắt đầu ngày hôm nay á, thì mọi người sẽ hiểu câu đó có nghĩa là gì. So the goal here at Gym Street is to create the first financial district in the Metaverse, which brings up the question about the Metaverse itself, because it seems like everyone is talking about it somehow. And is there a reason to it, or is it just a hype? Thì cái mục tiêu á của Gym Street chính là tạo ra một cái phố tài chính đầu tiên trên thế giới trong cái vũ trụ ảo. Khi mà chúng ta nói về cái phố tài chính đầu tiên trong vũ trụ ảo á, thì trong đó có cái từ chính là vũ trụ ảo. Vậy thì vũ trụ ảo nó là cái gì? Thì hiện tại ai cũng nói về vũ trụ ảo cả, vậy nó là cái gì? Thì nó có phải là nó có lý do cho sự tồn tại của nó hay không, hay là chỉ là một cái xu hướng nhất thời mà thôi? Now, to combine it just in one sentence, we believe that the Metaverse is going to change the world and combine all industries in the virtual world. Nếu mà chúng ta rút gọn mọi thứ trong một câu thôi á, thì có thể nói như sau. Thì cái Metaverse hay còn gọi là vũ trụ ảo á, nó sẽ thay đổi thế giới của chúng ta. And speaking of virtual worlds, of course, we also need to take a closer look at virtual reality. And here we can already see that there is a clear growth rate to be seen regarding VR users worldwide. Khi mà chúng ta nói về vũ trụ ảo á, Metaverse á, thì cũng cần nói về cái thuật ngữ còn được gọi là thực tế ảo. Vậy thì thông qua cái trên màn hình đó, mọi người có thể thấy đó chính là cái sự phát triển rất là kinh khủng của cái số lượng người đang sử dụng cái thực tế ảo này. So if you're looking at these at the VR users numbers right here, you can see that we are roughly doubling the number of users is doubling each year, such that if you would draw this as a curve, this is an exponential growth curve that we're already seeing here, and we are yet at the very beginning of this new trend. Thì nếu mọi người nhìn vào con số những người dùng cái vũ trụ cái kính thực tế ảo này chẳng hạn, hay là những người đang mà sử dụng cái kính này để đăng nhập vào trong cái thế giới ảo á, mọi người có thể thấy là cái con số này nó gần như nó gấp đôi mỗi năm vậy. Và nếu mà chúng ta vẽ một cái đường tuyến tính phân tích sự phát triển của nó, thì thực sự là nó đang phát triển một cách rất là kinh khủng. Và chúng ta thậm chí là dù cho cái vũ trụ ảo này và cái thực tế ảo này hiện tại nó đang ở trong giai đoạn mới phát triển mà thôi, mới bắt đầu mà thôi. Now, if you find it somewhat weird or difficult to imagine how people, around the globe would wear VR glasses like this to access virtual world, I want to bring up one example to help you envision how things like this need some time to unfold, but it's absolutely imaginable that this will become completely normal for us 5 or maybe 10 years down the road. Thì mọi người có lẽ khi nhìn vào bức hình có lẽ thấy hơi lạ, đó là khi người ta mang cái kính này để mà đăng nhập vào trong vũ trụ ảo, hay là đăng nhập vào trong cái thực tế ảo chẳng hạn. Nhưng mà một cái ví dụ á, mình sẽ cho mọi người một cái ví dụ để mọi người có thể thấy là cái việc này hoàn toàn để mọi người tưởng tượng được rằng là cái việc này trong tương lai, trong 5 hay 10 năm nữa, nó hoàn toàn là rất là bình thường thôi. So I just want you to look at how you're right now accessing this webinar. I bet
the majority of you is right now watching this webinar from your smartphone or tablet. Thì như sau chắc là hiện giờ đoán là hiện tại đa phần mọi người á đang tham gia vào cái buổi webinar hôm nay á thông qua một cái điện thoại, đúng không? Now, back when Apple first introduced their iPhone to the market, people, as well as some of their competitors, such as Nokia, which, by the way, I don't know if Nokia is even a competitor anymore these days, but they were laughing at Apple, coming out with a phone that only consists of a display, saying that who would use that? It doesn't even have buttons on it. Cái hồi mà Apple á, mới ra cái iPhone đầu tiên á, thì hồi đó thì đối thủ của Apple cười nhạo Apple rất là nhiều, bởi vì là họ, đặc biệt chẳng hạn như đối thủ như Nokia, có lẽ là hồi đó thì bây giờ thì không còn là đối thủ nữa, nhưng mà Nokia hồi đó là đối thủ rất là mạnh của Apple đó, thì họ cười, họ bảo rằng là ai mà cần một cái điện thoại mà không có bàn phím. And also think about the fact that the smartphone that you're right now using to access this webinar has more processing power in it, a small device like this, than a personal computer about 10 years ago. Thì nếu mọi người có thể nghĩ về cái điện thoại smartphone, điện thoại thông minh của bạn hiện giờ trong tay của bạn, thì có lẽ là bạn có thể biết được một cái điều sự thật, đó là hiện giờ nó thậm chí nó còn mạnh hơn nhiều so với cái máy tính cách đây 10 năm cơ. So what we're seeing here, this is just the very beginning where we are right now, technology-wise. But using that smartphone example, people couldn't imagine, that this would take over as it did. And every person on this planet, in fact, owns a smartphone today and is using it every day. And we believe it's going to be the same with virtual reality. Thì thông qua ví dụ này chúng ta có thể thấy là đó là hiện tại á, cái việc mà sử dụng một cái thiết bị mới á, nó sẽ trở nên hoàn toàn rất là bình thường trong tương lai mà thôi. Tức là cái sử dụng cái kính ảo này á, giống như cái việc sử dụng điện thoại các bạn hiện giờ thôi. 10 năm trước có thể thấy nó lạ, một cái điện thoại mà không có phím, nhưng mà 10 năm sau thì nó là chuyện hoàn toàn bình thường. Điều này có áp dụng hoàn toàn chính xác cho một cái kính thực tế ảo. And now talking about virtual reality, let's look at a concrete example, since again, Apple has recently released their first version of their Vision Pro VR glasses. Và lại nếu nói về cái thực tế ảo á, thì chúng ta lại tiếp tục dùng cái ví dụ của Apple đi, là cái hãng mà vừa mới cho ra đời cái kính thực tế ảo. And as we're going to watch the first minute or so of this marketing video here from Apple's Vision Pro, it shows you already the next step where we're headed, which is not virtual reality, but actually mixed reality, as things are being projected into the real world, into the room in front of you. Thì chúng ta sẽ xem khoảng một cái phút đầu tiên của cái video quảng cáo của bên Apple cho cái kính Vision Pro của họ nha. Thì thông qua đây chúng ta có thể thấy đây chính là những cái bước tiến đầu tiên của cái việc là trộn lẫn thực tế và vũ trụ ảo nhá với nhau. Thì hiện tại nó chưa hoàn toàn á là thế giới ảo đâu, nhưng mà nó có thể thấy là nó đang kết hợp với lại giữa thế giới thực và thế giới ảo. All right, let me optimize the screen for video clip and push play. Something's not working. Just a second. Introducing Apple Vision Pro. The era of spatial computing is here. When you put on Apple Vision Pro, you see your world and everything in it. Your favorite apps live right in front of you, but now they're in your space. This is Vision OS, Apple's first ever spatial operating system. It's familiar, yet groundbreaking. You navigate with your eyes. Simply tap to select, flick to scroll, and use your voice to dictate. It's like magic. Apps have dimension, react to light, and cast shadows. Even though these spatial experiences are happening inside Vision Pro,
It looks, sounds, and feels like they are physically there. Foundational. Yeah, this is amazing. So let me come back here. So yeah, here you can clearly see what's already possible technology-wise today. And I think this example of Apple, the Apple Vision Pro, clearly shows where we're headed. And it's absolutely, not that far away anymore. And it becomes more and more easy to imagine how virtual reality will become an everyday part of our lives. Thì đó, quay lại một xíu nha. Thì đó, quay lại bài thuyết trình. I think you should go back to the presentation. Shouldn't you? Just leave that. Ok, thì thông qua ví dụ này mọi người có thể thấy đó là những cái điều mà công nghệ kỹ thuật ngày nay nó đang có thể giúp chúng ta. Thì thông qua ví dụ này nó thể hiện ra một điều rất là rõ ràng cái định hướng trong tương lai chúng ta, công nghệ nó sẽ phát triển tới đâu. Và chúng ta thông qua ví dụ của cái kính này á, thì rất là rõ ràng là cái tương lai này không còn xa ở đâu. Và bây giờ chúng ta thậm chí là có thể tưởng tượng được cái việc là người dùng á, có thể là như sử dụng cái điện thoại di động iPhone, thì là trong vòng vài năm nữa ta sẽ sử dụng cái kính thực tế ảo đó trong cuộc sống hàng ngày. And that's also what big investment banks such as Morgan Stanley are thinking, because they see an $8 trillion market when it comes to the metaverse. Và đây cũng chính là cái điều mà những cái ngân hàng lớn đã nhìn thấy, chẳng hạn như ngân hàng đó là Morgan Stanley chẳng hạn. Họ đánh giá rằng đây là một cái thị trường Metaverse vũ trụ ảo á, là một cái thị trường khổng lồ, trị giá tới khoảng là 8.000 tỷ đô. And the world's largest and leading social media company, Facebook, has even changed their company name to Meta, and they're investing $10 billion of their company capital into their own metaverse project, which is again another great example that shows that the big companies, they're already into developing this new trend to be at the very front. Thì và một cái ví dụ khác đó chính là một trong những cái mạng xã hội lớn nhất hiện nay chính là Facebook, đó đã đổi tên hoàn toàn sang là Metaverse, sang là Meta nhá. Họ lại đang đầu tư là khoảng 10 tỷ đô vào trong Metaverse, đổi tên sang Facebook sang Meta. Và điều này có thể thấy đó là những công ty lớn hiện giờ đang là muốn đầu tư, bỏ tiền vào trong cái xu hướng này rồi, và họ muốn là những người dẫn đầu trong xu thế. And here's just a collection of company logos that someone put together to show the companies that are already in one way or the other involved into the metaverse. And you can clearly see here that the big players, they're already in. Thì đây là một cái tổng hợp của những cái logo của những công ty mà hiện giờ đang là bắt tay vào, hoặc là đang ở trong đó luôn, đang làm việc liên quan tới Metaverse. Thì thông qua cái bảng này thôi, chúng ta có thể thấy đó là những công ty lớn, họ đang là những cái tay chơi lớn nha, những con cá mập lớn, những công ty lớn, những cái nhà đầu tư lớn đang ở trong đây, trong cái muốn đầu tư vào trong đây rồi. And now let's move on and have a closer look at how you can actually become a part or own a part of the metaverse. Vậy chúng ta tiếp tục nha. Vậy câu hỏi đặt ra là làm thế nào để trở thành là một phần trong cái vũ trụ ảo này? So the very foundation to every virtual world / the metaverse is virtual land. Cái nền tảng của mỗi một cái vũ trụ ảo á, đó chính là đất. Right? So just like in the real world, if you want to build something, if it's a business or a house or whatever, first you need to have land or to own land such that you can build something upon it. And the same thing is being used to project into the virtual world. Thì như trong thế giới thật vậy, thì chúng ta muốn xây nhà, chúng ta muốn việc kinh doanh, muốn phát triển hay muốn làm bất kỳ việc gì, thì cái nền tảng đầu tiên chính là đất. Cũng giống như trong thế giới thật, thì trong thế giới ảo á, chúng ta cũng cần đất để mà xây dựng. And here on the left, you can see just a few examples how actors, here's a fashion label, so businesses are already using the metaverse for their means. Or here's just another example where someone has used his virtual land to open
a virtual casino. So the possibilities, they're limitless in the virtual world. Thì ở đây nè, các bạn nhìn vào bên trái, các bạn có thể thấy đó chính là hiện tại á, rất là nhiều những công ty, rất nhiều những cái nhà kinh doanh họ đang sử dụng Metaverse để họ làm công việc kinh doanh của họ. Cũng giống như là đó, chẳng hạn như cái ví dụ là có một người đã mua đất trong thế giới ảo á, để mà mở một cái sòng bạc. Thì thông qua những cái ví dụ này chúng ta thấy là gì nào? Đó là cái giới hạn á, là trong Metaverse chắc là không có bất kỳ một giới hạn gì nữa rồi. And just like in the real world where space is limited, the same thing also applies to virtual worlds, meaning virtual land is also limited, and wherever there is a limited supply and a growing demand, it leads to growing prices, as we can also see here. Thì như trong thế giới thật vậy, thì cái không gian đất á, nó sẽ có hạn. Thì y chang như vậy nó áp dụng trong vào thế giới ảo. Khi mà cái nguồn cung đất á, trong thế giới ảo á, nó bị hạn chế, mà trong khi đó cái nhu cầu nó tăng lên cao á, thì cái giá dĩ nhiên sẽ tăng rồi, như trong ví dụ này nè. Right, and speaking of growing prices, and I invite you to also do your own research on these things. Don't just, trust on what we say here, but validate for yourself, and you will come across articles like this that show you how $1 million virtual real estate deals have already been made, where people or companies acquired virtual land and virtual worlds. Nếu mà nói nhân tiện chúng ta đang nói về giá cả thì có lẽ các bạn cũng nên tự thử tìm tòi xem, không nhất thiết phải là nghe chúng tôi nói gì là tin đó. Các bạn có thử lên lên Google, các bạn tìm thử xem, các bạn sẽ có thể thấy là có rất nhiều những bài báo nói về những cái deal, những cái vụ giao dịch đất ảo hàng triệu đô trong thế giới ảo. And actually, I wouldn't go this way. I mean, we use this catchy headline to grab your attention, but instead of asking if people are crazy to buy virtual land for millions, first I would start with acknowledging the fact that this is happening. Thậm chí là hiện tại đây chúng tôi đang sử dụng cái tiêu đề này để mà nghe có vẻ cho nó nghe nó bắt lỗ tai, nghe nó hay ho. Thì nó cũng là một phần trong lý do thôi. Thực ra các bạn tự tìm, các bạn sẽ có thể thấy những cái thông tin này rồi. Và cái sự thật đó là gì? Sự thật mà chúng tôi muốn nhấn mạnh thôi, đó là những cái việc này nó hoàn toàn là đang diễn ra đó. And then you may go on to ask yourself the question, well, why would they do this? Because there must be a good reason behind this. Và có lẽ là bây giờ mọi người sẽ bắt đầu là hỏi là tại sao người ta lại làm này? Chắc là có cái lý do để người ta bỏ ra hàng triệu đô để người ta mua đất, đúng không? Right? But now let's move on and have a closer look at an example to showcase to you what's our vision for the metaverse and why we are here to create this first financial district in the metaverse. Về chúng ta đi tiếp nha, thì sẽ thông qua một ví dụ để chỉ cho mọi người thấy là chỉ cho mọi người cái tầm nhìn của chúng tôi về vũ trụ ảo. Tại sao chúng tôi đang đầu tư vào trong vũ trụ ảo này? Tại sao chúng tôi muốn tạo ra một cái phố tài chính của đầu tiên trên thế giới trong vũ trụ ảo? Now, what we're seeing here on the screen, this is just a screenshot from Alpaca Finance, which is one of our business partners. And Alpaca Finance is a so-called decentralized finance protocol. Thì các bạn có thể thấy trên màn hình đó chính là một cái chụp màn hình nha của một cái đối tác của chúng tôi, chính là Alpaca Finance, chính là một cái giao thức về cái giao thức của cái sàn giao dịch phi tập trung. Now, you may have heard of this term decentralized finance before. Basically, what you can do here, you can connect your own cryptocurrency wallet to a platform like Alpaca Finance in order to deposit your crypto and earn rather high interest rates on it. Thì có lẽ các bạn cũng nghe về cái gọi là tài chính phi tập trung rồi. Thì với cái đối tác chúng tôi chẳng hạn ở đây là Alpaca Finance thì mọi người có thể là kết nối cái ví của mình tới cái sàn này để mà có thể là mình bỏ tiền vào và nhận được cái khoản interest rate, là cái khoản lợi nhuận nha, phần trăm. All right. And while these decentralized finance platforms provide awesome opportunities and also are a great alternative to traditional banking, the thing is that it's rather complicated if you don't know how to access these
and use these platforms. Mặc dù cho là chẳng hạn những cái sàn như thế này, những cái sàn phi tập trung như thế này, nó là một cái một cái bổ trợ thêm vào cho cái cách mà chúng ta đang giao dịch hiện nay trong thế giới thật. Nhưng mà thực sự là nó cũng khá là phức tạp nhé. Và nếu mà chúng ta là một người dùng mà không biết cách mà tiếp cận vào nó, đăng nhập hay là đăng ký và cách mà chuyển tiền này nọ thì cũng sẽ rất là phức tạp. So now let's have a look at Alpaca Finance as we envision it here at Gym Street in the financial district in the Metaverse. Và bây giờ chúng ta thử tưởng tượng xem là cái cách nhìn của chúng tôi, chẳng hạn nếu mà chẳng hạn như Alpaca Finance chẳng hạn, nó mà vào trong cái vũ trụ ảo của chúng tôi, nó sẽ trông như thế nào. Now, as you can see here, this looks just like your local bank offers, around the corner where you can walk into to their service desk, and there is, staff there. You can ask them your questions. Hey, what's this thing about decentralized finance? Can you show me how it works and how I can get started? And they're there to help you and answer all your questions. Thì đây các bạn có thể thấy, chẳng hạn như các bạn như đây trong vũ trụ ảo chúng tôi á, thì chẳng hạn cái Alpaca Finance nó sẽ trông như thế này, nó trông y như một cái trông y như một cái ngân hàng trong cuộc sống hàng ngày chúng ta thôi. Chúng ta cứ bước tới chỗ cái bàn làm việc của nhân viên giao dịch đó, chúng ta hỏi xem chẳng hạn như hỏi đó là giao dịch tài chính phi tập trung là gì, cách mà tôi bắt đầu như thế nào, cách tôi bỏ tiền như thế nào, vân vân. Thì những cái người ở đó ngồi trên bàn đó sẽ rất là sẵn lòng hỗ trợ các bạn. And of course, walking into an office like this in the virtual world, instead of accessing a simple website or a complicated website, is a much different experience. Và cái việc sau nào chúng ta bước vào một cái văn phòng như thế này, trong vũ trụ ảo như thế này, thì chắc chắn nó sẽ là một cái trải nghiệm rất là khác biệt. So if we jump back here to our title slide, I think now it starts to become clear to you what we mean by this when we say the easiest way to experience finance, because this is what we're going after. Thì chúng ta quay lại cái slide đầu tiên chẳng hạn, thì lúc này đây có lẽ là cái câu này nó có nghĩa trong đầu các bạn rồi, nó có nghĩa là gì rồi? Cách dễ dàng nhất để trải nghiệm tài chính. And now I also have a nice example for you. This is one of our Metaverse experts. His name is Nicky, and he has put on some virtual glasses. And right here on the screen next to him, we can see what he is seeing right there within his VR glasses. Tôi cũng sẽ có một cái ví dụ khác nữa rất là thú vị. Đây chính là một cái chuyên gia tên là Nicky đó. Người này đang mang cái kính thực tế ảo á. Thì chúng ta sẽ thông qua cái này, chúng ta nhìn thử xem là cách mà những cái gì anh ta nhìn thấy, chúng ta có thể nhìn thấy được coi như là nó như thế nào. And what we're seeing here is actually the first prototype version of the Gym Street Metaverse that's already available. Cái mà chúng ta đang nhìn thấy bên tay phải, cách mà cái con đường các bạn thấy đó, thì đây thật ra chính là cái phiên bản mẫu đầu tiên của chúng tôi, hiện nó đã có sẵn rồi. So this is just a short extract. There's a complete or longer version on our YouTube channel. And at first we're going to see Nicky right here looking around in the outside street view, and then he's going to jump into that Alpaca Finance building that we just saw on the previous slide. Thì cái này chỉ là một cái chụp màn hình nhỏ nhỏ thôi từ một cái video dài. Mọi người có thể lên YouTube, mọi người coi cái phiên bản dài của cái video này. Thì cái này chỉ là một cái phần rất là nhỏ thôi. Chúng ta nhìn cái cách mà Vicky đang nhìn xung quanh, và sau đó anh ta sẽ đi vào trong cái Alpaca Finance, cái tòa nhà của Alpaca Finance, chính là cái ví dụ hồi nãy mình có chỉ cho mọi người đó. All right. And all right. I think this is, even though it's only a few seconds long, it already gives you a good impression of where we are currently at and where we are headed here by creating the first financial district in the Metaverse.
Thì chỉ một vài giây thôi thì chắc mọi người cũng có lẽ cũng đã có thể là có cho mình những cái ấn tượng đầu tiên về cái vũ trụ ảo của chúng tôi rồi, và có thể các bạn cũng biết được là chúng tôi hiện đang đứng ở đâu và cũng như đang hướng về trong tương lai nó sẽ phát triển như thế nào. And now that you've seen these two examples, Alpaca Finance's website, our vision of it in our metaverse, if you had the choice, where would you rather be convinced? Thì bây giờ mọi người đã thấy những cái ví dụ chúng tôi đưa ra rồi, thấy cái website, thấy cái mẫu Metaverse mọi thứ của chúng tôi rồi, thì bây giờ câu hỏi đặt ra cho các bạn là các bạn muốn để bản thân mình được bị chúng tôi thuyết phục ở chỗ nào nào? So imagine you're completely new. You may have heard about decentralized finance. You want to learn more about it. Would you rather come here to a website like this where you're completely alone? There's no clear instructions, no one whom you can ask. Or if you had the choice, would you rather go into the financial district in the metaverse, walk into the virtual office where there's people around you, employees whom you can ask questions, and who are there to help you? Thì nếu chẳng hạn như bạn là một người mới hoàn toàn, các bạn có nghe thông tin về cái tài chính phi tập trung và muốn tìm hiểu về nó, thì các bạn có thể sẽ đi đâu nào? Các bạn sẽ đi tới một cái website, chẳng hạn như website của Alpaca Finance đây, một mình không có hỗ trợ, không có hướng dẫn rõ ràng và tìm hiểu nó rất là rắc rối và mệt mỏi, hay là bạn đi vào trong cái tòa nhà của Alpaca Finance, trong cái vũ trụ ảo của chúng tôi, nơi mà sẽ có những người xung quanh các bạn nha, có những nhân viên bạn có thể hỏi và họ sẽ giúp các bạn. And now I would like to dive into yet another topic regarding the revenue generation that's going to happen in our metaverse. Thì bây giờ sẽ vào một cái chủ đề khác nha, chủ đề là tạo ra cái thu nhập trong cái Metaverse nó sẽ như thế nào. So as we onboard all these business partners, such as Alpaca Finance that we've just seen, to provide them, with these virtual offices where they can then provide the whole new customer experience. Khi mà những cái đối tác kinh doanh của chúng tôi bắt đầu tham gia vào trong cái Metaverse của chúng tôi, chẳng hạn như là cái Alpaca Finance họ đến với chúng tôi thì chúng tôi cung cấp cho họ những tòa nhà, và ngược lại thì họ sẽ cung cấp những dịch vụ cho khách hàng của chúng tôi. Of course, it also becomes necessary to provide our business partners and maybe even external companies to be able to place advertisements in our financial district in the metaverse. Thì dĩ nhiên là sau nào khi mà chúng ta cung cấp cho những cái đối tác như vậy, cái không gian như vậy thì chúng ta cũng cần là cung cấp cho cái khả năng là họ quảng cáo cái sản phẩm của họ. Thì trong Metaverse cũng sẽ có y chang cái điều như vậy, là những cái công ty đó, những cái đối tác đó, những người mà tham gia vào Metaverse thậm chí những công ty bên ngoài họ cũng có thể là quảng cáo về sản phẩm của mình hay là công ty của mình trong cái Metaverse của chúng tôi. And again, we start with a real world example. So I'm sure every one of you knows these billboards, as they're just everywhere. When you walk around in the city, waiting at the bus station or driving down the highway, you see billboards everywhere that companies use to advertise their products. Nếu mà một lần nữa chúng ta dùng cái ví dụ trong cuộc sống hàng ngày nhá, trong cuộc sống thật của chúng ta, nếu mà chúng ta đi qua xung quanh lòng vòng quanh thành phố chẳng hạn, thì chúng ta lái xe trong thành phố, chúng ta đi bộ khắp mọi nơi, chúng ta có thể thấy khắp nơi trong thành phố đó chính là những cái biển quảng cáo. And now what is it like in the virtual world? Look at these billboards that can be attached, for example, to our buildings in our financial district in the metaverse. Thì trong vũ trụ ảo nó sẽ như thế nào? Trong vũ trụ ảo thì cũng sẽ có những cái bảng quảng cáo như vậy, nó sẽ được tính kèm vào trong những cái tòa nhà, trong cái phố tài chính đầu tiên trong Metaverse của chúng tôi. Right? And as our community members are accessing the metaverse, they're walking around here just like we saw here in this example video. You may also be looking at these ads, and therefore it becomes interesting for companies to place their product advertisements right here. Thì khi mà cộng đồng người dùng chúng ta đăng nhập vào trong vũ trụ ảo khi mà chúng ta đi vòng vòng trong vũ trụ ảo, chẳng hạn như cái người tên là Nicky đó vừa mới cho cái video nãy vừa mới cho các bạn thấy thì như Nicky như thế này thì anh ta sẽ thấy những cái bài quảng cáo. Thì người dùng chúng ta, những người mà đăng nhập vào Metaverse cũng sẽ đi vòng vòng thấy những bài quảng cáo như vậy. Thì lúc này những cái công ty họ sẽ thấy là chắc là nhiều người trong vũ trụ ảo như vậy thì có lẽ là cũng cần để mà quảng cáo cái sản phẩm và như là công ty của họ. And now I just want to remind you again,
what's the foundation of every metaverse? It's virtual land, and by becoming a virtual land owner, you are also owning a part of the metaverse, and that's your first entry point, how you can participate in everything that we're doing here at Gym Street. Thì một cái điều muốn nhắc nhở mọi người một chút thôi, thì cái nền hồi nãy mình có nói rồi, cái nền tảng của mỗi bất kỳ một cái vũ trụ ảo đó là gì? Chính là đất nha. Và bằng cách là các bạn trở thành một cái người sở hữu một miếng đất trong Metaverse thì các bạn trở thành một phần của cái Metaverse đó. Và đây chính là cái điểm cái tiết điểm nha, cái điểm tham gia đầu tiên của các bạn đó, để mọi người có thể tham gia vào tất cả mọi cái hoạt động, những sản phẩm của Metaverse của chúng tôi. And now again, imagine you are the virtual landowner, let's say, of this piece of land, and you will have the ability to place buildings here, as we're going to provide you with, different types of buildings that you can place on your virtual land. And you will also be able to attach these billboards there and then rent out ad space to participate and earn a share of the revenue that's being generated that way. Thì bây giờ mọi người thử tưởng tượng nha, các bạn bây giờ là các bạn trở thành những người sở hữu của miếng đất đi chẳng hạn. Bạn sẽ có cái khả năng là các bạn có thể là đặt những cái tòa nhà lên trên cái miếng đất đó, cũng như là các bạn có quyền là các bạn có thể là đính kèm những cái bảng quảng cáo lên trên cái miếng đất đó, lên trên cái tòa nhà đó, và các bạn hay là các bạn thậm chí có thể là cho thuê cái miếng đất đó, và khi đó các bạn sẽ nhận được cái về phần mình thì các bạn sẽ nhận được, đó chính là nhận được cái lợi nhuận thu về. So as we already said, the possibilities in the virtual world, they're limitless, and you have the chance now to become a part of this by becoming a virtual landowner and earn or own your share of our metaverse while we're still at the very beginning. Thì như đã nói đó, thì trong vũ trụ ảo á, tiềm năng, khả năng là không có giới hạn. Thì đây chính là cơ hội cho các bạn á, để các bạn trở thành một phần của vũ trụ ảo này, bằng cách là các bạn trở thành là người sở hữu của một miếng đất trong cái vũ trụ ảo, và trở thành là một cái thành phần, một cái cổ đông của chúng tôi khi mà cái dự án này, khi mà cái vũ trụ ảo này vẫn còn đang ở trong giai đoạn là bắt đầu. And when it comes to these billboard ads, here's just a collection of company logos from some of our own businesses and also business partnerships that we have already established thus far in the Gym Street Metaverse, who may then be, interested in placing their product advertisements in our metaverse. Khi nói về quảng cáo á, thì bây giờ mình cho các bạn xem một cái trên màn hình đó, có mọi người có thể thấy là một cái tổng hợp những cái logo của những cái công ty, của những cái đối tác mà chúng tôi đang kết hợp trong vũ trụ ảo, là những cái công ty, những cái đối tác mà sẽ đặt những cái biển quảng cáo vào trong lên trên sử dụng sẽ đặt vào quảng cáo để mà quảng cáo sản phẩm của họ, công ty của họ trong vũ trụ ảo. And we're constantly going out there and seeking new business partnerships to onboard into the first financial district in the metaverse and also grow from that side. Và bây giờ thì hiện tại á, thì chúng tôi đang liên tục luôn không ngừng nghỉ cái việc là tìm kiếm những cái đối tác như vậy để mà tham gia vào cái phố tài chính đầu tiên trong vũ trụ ảo. And now, if you're asking yourself, well, that all sounds great, what you're telling me here, but how are you actually able to, to fulfill these visions that you're talking about? How are you going to realize it? Well, the answer is simple: by using our own in-house development team that we have here, that's constantly working behind the scenes to bring everything into reality that we've talked about here so far. Bây giờ các bạn có lẽ hỏi là ok, nghe thì hay đó, vậy thì làm cách nào để mà có thể là hiện thực hóa toàn bộ cái tầm nhìn này, cái mong muốn này của công ty? Thì chúng tôi có một cái đội ngũ, một cái đội ngũ in-house, đội ngũ mà của chính nội bộ chúng tôi, là những người đang làm việc ở đằng sau đó, để mà hiện thực hóa toàn bộ những cái tầm nhìn, những cái tiềm năng này. Okay, and one more thing, everything that we're doing here is blockchain based and driven via smart contracts. Một cái điều quan trọng nữa là tất cả mọi cái điều chúng tôi đang làm ở đây á, thì nó đều là blockchain, nó đều sử dụng những cái phương pháp, những cái giao thức bảo mật.
And even though our developers are, of course, working, very accurate, it's always a good idea to have a third party look at your code to ensure everything is working, failure proof, and that there are no loopholes. And that's where we're working together with two of the most reputable auditing companies in the crypto space, which are Certic and PackShield, to audit our smart contracts. Thì thậm chí dù cho là chúng tôi đang có một cái đội ngũ đội ngũ phát triển cực kỳ là chuẩn chỉnh, nhưng mà dĩ nhiên là không thể nào mà 100% là chúng ta tự tin vào cái việc đó, nên chúng tôi có một cái bên đối tác thứ ba để mà họ đánh giá, họ kiểm tra toàn bộ những cái việc là code như nào để mà không có bất kỳ việc gì xảy ra lỗi. Thì chúng tôi đang làm việc với những cái đối tác đối tác là như là đây chính là Certic và PackShield, là những cái đối tác cực kỳ là nổi bật, cực kỳ là đáng tin trong cái cộng đồng vũ trụ ảo. And of course, also important to mention that we have our own development offices where the development team is located. So this is not a wild bunch of freelancers, that's being hired to work from their homes. No, we have our own offices. It's located in Yerevan in Armenia, and everyone is, coming there on a daily basis to do their work. Điều quan trọng cũng cần phải biết là chúng tôi là có những cái văn phòng khác nhau, chúng tôi có đội ngũ team hoàn toàn, chứ không phải là chúng tôi đang thuê những cái người làm việc bán thời gian, những người làm việc từ nhà đâu, mà chúng tôi có team đàng hoàng, những người mà sẽ đến văn phòng hàng ngày để mà làm tất cả những công việc. And we also have a company representative office which is located in Dubai, and that's mainly if people, business partners who would like to get to know us, since Dubai is in the world a central hub, especially in the crypto space, it makes a lot of sense to also be located there. Và nếu mà chẳng hạn như có những cái đối tác, chẳng hạn chúng tôi có văn phòng đại diện ở Dubai nha, và nếu mà chẳng hạn như những cái đối tác họ cần biết về Gym Street chẳng hạn, thì họ đến đâu? Họ đến cái văn phòng đại diện chúng tôi ở Dubai, bởi vì là chúng tôi chọn Dubai bởi vì nó là một cái vựa, hay là một cái nơi mà tập trung rất là nhiều những cái đối tác kinh doanh, là cái nơi rất là nổi tiếng trong cái cộng đồng crypto. Good. And now let's talk about movies. Bây giờ chúng ta sẽ nói về phim thì sao? All right, just joking around. But you may ask yourself the question, well, what's this whole presentation talking about Metaverse, virtual world, and now there's a slide showing me lots of movie posters. What's this about? Nó giỡn đó nha, ông ấy đang nói giỡn thôi, đang nói về vũ trụ ảo, tự nhiên nhảy sang nói về phim là sao? Thì chắc là có gì đó không đúng rồi. Well, simply put, we've just, learned that we have our own development team when it comes to programming, the everything blockchain related, the smart contracts code to make the platform work. But we also have our own Metaverse company, which is ImmerseFX, that is providing everything visually. Thì thật ra nó không phải là giỡn đâu. Thì chúng ta hồi lúc trước á, nãy có nói, có mọi người nói về cái việc là chúng tôi có một cái team phát triển. Thì thật ra chúng tôi có một cái team phát triển nha, để mà đảm bảo mọi thứ nó diễn ra suôn sẻ, từ cái blockchain cho tới những cái hợp đồng thông minh chẳng hạn. Thì thật ra chúng tôi có nguyên một cái công ty Metaverse mà chuyên giải quyết tất cả những cái vấn đề thuộc về hiệu ứng hình ảnh cho chúng tôi. Công ty chính là NMFX. And the reason why there are movie posters on this slide is simply because ImmerseFX is actually a professional visual effects company from the movie business. And these are just a few examples of big Hollywood blockbusters where ImmerseFX has provided the visual effects for. Và cái lý do cho việc là trên cái màn hình đó, mọi người có thể thấy nó có rất nhiều những cái poster của những cái bộ phim khác nhau. Đó lý do bởi vì là những cái poster này hay là rất là nhiều những cái hiệu ứng hình ảnh trong những cái bộ phim này đó được tạo ra bởi công ty là TMFX đó, là một cái công ty chuyên nghiệp trong cái ngành điện ảnh, mà cung cấp cho rất nhiều những cái công ty phim ảnh khác nhau những cái hiệu ứng hình ảnh. So these highly experienced, highly skilled experts in the visual effects
business are the same ones that are also working on the creation of our virtual world for the Gym Street Metaverse. Chính những cái người chuyên gia vô cùng nhiều kinh nghiệm và rất là giỏi này trong cái lĩnh vực là um, hiệu ứng hình ảnh đó, cũng là những người mà đang làm việc cùng với chúng tôi để mà tạo ra cái vũ trụ ảo của cái Metaverse của Gym Street đó. So here, this is just one small example that Immersive gave us from some movies that they have worked on. Here on the right, for example, this is the action hero Jason Statham hanging off the wall in the Immersive studio, and that's him hanging off the skyscraper after they have applied their visual effects. Và một cái ví dụ nhỏ thôi, chẳng hạn ở đây chính là chẳng hạn cái ví dụ mà bên ENFX đó đã gửi chúng tôi, đó là công ty nó sau là bên tay phải các bạn có thể thấy là hình ảnh của một cái người đang treo mình trên cái bức tường đó, đang lấy tay dính vào bức tường, đó chính là hình ảnh của diễn viên là Statham. Thì ông ấy sao nào đó là hình ảnh bên đó là hình ảnh mà chưa áp dụng cái hiệu ứng hình ảnh nha, còn cái hình ảnh bên dưới chính là áp dụng cái hiệu ứng hình ảnh của công ty đó rồi, thì nó ra như vậy. And now if we project this to the metaverse, this is another work sample of one of our business partners' buildings, as every business partner who joins our metaverse gets their own unique individual building designed by our metaverse experts from Immersive. Và bây giờ nếu mà nó áp dụng vào trong vũ trụ ảo của chúng tôi thì sẽ như thế nào? Thì đây cũng là một ví dụ khác, là một cái ví dụ mẫu khác về cái việc là nếu một công ty bên ngoài mà tham gia vào trong vũ trụ ảo chúng tôi, họ sẽ đưa chúng tôi là thiết kế ra một cái tòa nhà nó sẽ trông như nào, thì như các bạn có thể thấy trong màn hình đó, nó sẽ là như vậy. And the way this works is that the Immersive experts, they sit down with every business partner to evaluate what's important to them, what they want their building to look like. Then they provide them with a few samples to choose from. In this case, Workin has chosen this one right here, and then that's the raw version. And later on, after they put the textures on it, and finally, they also place it into the metaverse to create a VR showcase scene like this. Thì đây là cái cách mà chẳng hạn này, cái cách những công ty bên ngoài đã tham gia vào trong vũ trụ ảo chúng tôi, nó sẽ được diễn ra như thế nào về cái vấn đề liên quan đến hiệu ứng hình ảnh cũng như là các tòa nhà của họ. Thì đó là họ sẽ ngồi xuống với cái đối tác tạo hiệu ứng hình ảnh mà tôi vừa nói tức thì, đó là chính là cái công ty EMFX đó. Họ sẽ ngồi xuống làm việc cùng với cái công ty này và hai bên bắt đầu nói chuyện với nhau, coi công ty bên ngoài họ muốn cái gì, nguyện vọng của họ là gì, cái tòa nhà trông như thế nào. Thì chẳng hạn trong ví dụ này á, chính là cái công ty chính là Workin, chẳng hạn công ty này á, nó làm việc với lại bên EMFX và sau đó tạo ra là nó muốn là tòa nhà nó trông như vậy, thì sau đó là bên hiệu ứng ảnh nó đã xuất hiện là chính xác là tòa nhà trông như vậy, và sau đó thì là mọi thứ được diễn ra, và sau đó là tòa nhà đặt vào trong cái vũ trụ ảo chúng tôi, cho thêm vào những cái nhỏ bên ngoài nữa thì là hoàn thiện. So while they're still working on finalizing the fully interactive, virtual world where you can walk around yourself and interact with other items and people avatars, while we're waiting for that, we can already use these VR showcase scenes to help us imagine what's it actually going to look and feel like. Thì bây giờ là chúng ta có một cái video này nhỏ nhỏ này để mà ta hiểu được cái cách là ok, nó sẽ chính xác sau này á, nó sẽ trông như thế nào, nó sẽ cảm giác như thế nào. Hiện tại thì nó vẫn đang trong giai đoạn là hoàn tất để mà chúng ta có thể là thực sự chúng ta đi bộ trong cái vũ trụ ảo, chúng ta có thể là tương tác với những người khác, tương tác với những cái avatar, là những cái thế thân khác của chúng ta trong cái vũ trụ ảo. Thì trong khi đó thì hiện tại chúng ta vẫn đang trong cái bước hoàn thiện đó, nhưng mà trước khi đó chúng ta coi một cái video để chúng ta biết là ok, khi nó hoàn thiện xong, mọi thứ nó hoàn tất thì sẽ như thế nào. Right, and if we push play, so this is Workin. This is a co-working space from Switzerland that has joined the Gym Street Metaverse, because they also love the idea of being able to offer their co-working space also in the virtual world, with virtual offices for people to work remotely. Thì đây chính là cái ví dụ nó sẽ như vậy của cái công ty là Workin, là một công ty mà cung cấp cho người dùng cái không gian làm việc chung ở Thụy Sĩ.
nhá. Thì cái công ty work-in này nó cũng rất là thích ý tưởng là cung cấp cho người dùng của họ cái việc là cái không gian làm việc trong vũ trụ ảo, cho những cái người mà thích làm việc từ xa. And if you go to our YouTube channel, you will find there this Gym Street Metaverse VR Showcase playlist, which I recommend that you go ahead and have a look at, because you will find here many of our business partners and some of our own buildings where you can already get a look and feel about what our metaverse is going to look like when it's ready. Thì mình cũng khuyến khích mọi người là mọi người vào trong cái kênh YouTube của bên Gym Street nha, để mọi người có thể coi trong đó những cái ví dụ về những cái tòa nhà của những cái đối tác của chúng tôi nó sẽ trông như thế nào. Thì trong đó sẽ có một cái list luôn của những cái công ty như vậy, của những cái tòa nhà như vậy, để mọi người có thể thấy là ok trong tương lai á, nó sẽ trông là như vậy. And now for some further trust building, we want to show you that we are also regularly attending, for example, fairs such as the world's largest crypto fair, which is Crypto Expo Dubai, and this was last year, 2022. Thì một chút để xây dựng cái niềm tin với mọi người thôi, thì đây chúng tôi có thể nói đây chẳng hạn, ở đây thì chúng tôi đã tham gia vào năm ngoái 2022 đó, tham gia vào trong cái hội chợ triển lãm crypto lớn nhất của thế giới ở Dubai năm 2022 đó. Here we can see our system designer Alberto Mera joined the panel discussion about how can DeFi make it to mainstream, which was of course an awesome topic for us to join in particular. Thì trong cái ví dụ này mọi người thấy chẳng hạn ở đây đó chính là cái người gọi là thiết kế hệ thống chính của chúng tôi, chính là ông Alberto á, đang thảo luận với mọi người về cái việc là làm cách nào để tài chính phi tập trung trở thành mainstream, tức là trở thành một cái thứ bình thường trong số ngày. And on the picture next to him, we can see Mr. Jordan Markov, who is the CEO of ImmersiveX, who also volunteered to join us there at Crypto Expo Dubai to introduce the people to our metaverse. Và trong cái ví dụ bên phải đó thì đó chính là CEO của cái công ty xây dựng hiệu ứng hình ảnh, ông Jordan Mark đó, ông ấy cũng đang hướng dẫn những người dùng cái cách mà đăng nhập vào trong cái vũ trụ ảo. And we actually got so much traction. You can see here that our booth at times was the most crowded at the entire Crypto Expo Dubai in 2022. Và bởi vì là cái này nó quá hấp dẫn, quá thú vị đi, dẫn đến cái việc là cái quầy chúng tôi nó cực kỳ đông, nỗi là nó trở thành cái quầy là đông nhất trong cái hội chợ triển lãm này. And finally, this also led to us receiving the most innovative DeFi project 2022 award. Here you can see our Gym Street CEO Frank himself proudly holding it up. Và đây chính là cái hình ảnh mà ông Frank, CEO của bên Gym Street chúng tôi đã nhận được cái phần thưởng cho cái dự án DeFi, dự án tài chính phi tập trung sáng tạo nhất năm 2022 trong cái triển lãm này, trong cái buổi hội chợ triển lãm này. So what are our steps towards the metaverse? Vậy thì những cái bước của chúng tôi hướng tới vũ trụ ảo là như thế nào? So when you come to our website, you can already access our 2D map, which is already live. And this is where you can secure yourself, your piece of land in our virtual world in the first financial district in the metaverse. Thì mọi người vào trong website của bên, bước đầu tiên nha, mọi người vào trong website của bên Gym Street á, thì mọi người đã có thể đăng nhập, tiếp cận được vào cái thế giới 2D rồi. Thì trong đây mọi người có thể là để mà mua đất nhé. And we had initially planned to come up with a 2.5D version, which is like the bird's eye view, in order to bridge the gap between the 2D and the 3D. But since we already have the first prototype ready, we decided that it would actually be, better to focus fully on finishing this one as early as possible. And the plan is to have it ready by the second quarter of next year, 2024. Thì chúng tôi cũng có kế hoạch là có cái phiên bản là 2.5D để mà như một cái cầu nối giữa phiên bản 2D phiên bản 3D á, nhưng mà bởi vì chúng tôi đã có những cái mẫu hết rồi, thì chúng tôi cũng nghĩ là có lẽ là nên bỏ qua cái giai đoạn 2.5D này luôn, và chúng tôi tập trung hoàn toàn vào việc là phát triển nhanh nhất có thể cái phiên bản 3D, nó sẽ ra mắt vào quý 2 của năm 2024. And now
What does this guy, Mr. Kevin O'Leary, a famous entrepreneur and investor, have to do with the metaverse? Câu hỏi bây giờ đặt ra là cái ông Kevin O'Leary này là bây giờ nếu ai mà coi mấy cái chương trình Shark Tank rồi nọ là biết ông này rất là nhiều rồi, thì ông này có liên quan tới cái Metaverse này. Now, Mr. Kevin O'Leary became famous through his appearance in the US TV show Shark Tank, where startups can apply for investors' capital. Dạ, và ông này nếu mà ai mà coi chương trình Shark Tank của bên Mỹ á, mọi người có thể biết là ông này cực kỳ nổi tiếng, và ông cũng đã có những cái phát biểu nhất định về liên quan đến Metaverse. And Mr. Kevin O'Leary right here was one of the jury members, and he has quite some expertise and knowledge, about spotting new trends early on and deciding where it's worthwhile to invest in. Thì ai mà coi có thể biết là ông này á, ông Kevin O'Leary chính là một trong những cái thành viên của cái ban giám khảo trong chương trình Shark Tank ở bên Mỹ á, là người dĩ nhiên ông ta có rất là nhiều những cái kiến thức. Ông ta biết được cái dự án nào là trong tương lai sẽ phát triển rất là nhanh, rất là hứng thú, và là cái xu hướng tất yếu trong tương lai và đáng đồng tiền bát gạo để mà đầu tư vào. So, and we like to quote him because of his knowledge and expertise and therefore credibility. And what he said was that NFTs will become bigger than Bitcoin because of their ability to record property ownership. Chúng tôi thích cái việc đó là trích dẫn lời của ông á, bởi vì là cái kiến thức ông ta rất là rộng, và ông ta đã tuyên bố một cái câu như sau, đó là NFT á, sẽ có thể là trở nên lớn hơn cả Bitcoin nữa, bởi vì là nó có khả năng là ghi chép lại cái quyền sở hữu tài sản. Now, why is this important? Tại sao lại quan trọng? Well, NFTs are non-fungible tokens or unique digital items, and due to their uniqueness, they have a certain value. NFT là gì? NFT là những cái tài sản số hóa không thể thay thế được trong vũ trụ ảo nha. Và bởi vì nó không thể thay thế được, nó sẽ có những giá trị nhất định. So, and remember, it's about recording property ownership, or the ability to digitally record property ownership. And since we just learned that the foundation of the metaverse is virtual land, well, you're also acquiring your piece of virtual land in the form of an NFT. Bởi vì cái NFT á, chính là như đã nói á, chính là tài sản số hóa không thể thay thế được, là nó có khả năng là ghi nhận cái quyền sở hữu của bạn á. Và bởi vì hồi nãy có nói cái việc đó là sao nào? Cái đất á, chính là cái nền tảng cho các bạn tham gia vào cái vũ trụ ảo này. Thì cái đất này chính là các bạn sẽ mua đất á, các bạn sẽ chính là mua nó ở dạng, chính là mua dạng NFT. And again, there's only a limited supply. So in our case, we have a total of 210,000 virtual land parcels available that you can become an owner of in our metaverse. Và như đã nói, bởi vì là đất á, thì nó có giới hạn á. Trong cái vũ trụ ảo chúng tôi á, trong cái metaverse của Gym Street á, thì chỉ có 210.000 cái lô đất cơ sở mà thôi, để mà mọi người có thể trở thành là chủ sở hữu của một lô đất. And currently, one virtual land parcel in the Gym Street Metaverse is priced at $144. But you can already know today, according to our parcel price index, that as we reach certain thresholds of parcels being sold, the price is automatically going to increase to the next level until we reach $301, at which we're going to sell the final 25% of these 210,000 land parcels that are available. Thì các bạn có thể thấy hiện tại giá của một lô đất á, thời điểm á, thì lúc này chỉ là giá là sẽ là $144 mà thôi. Nhưng mà một khi á, những cái miếng đất này được bán dần dần ra ngoài thị trường á, người ta mua càng lúc càng nhiều á, thì mỗi khi nó chạm tới một cái ngưỡng nhất định á, thì giá nó bắt đầu thay đổi. Thì các bạn nhìn vào cái cột là chỉ số giá lô, mọi người có thể thấy là giá nó bắt đầu nó thay đổi rồi, và cái giá này sẽ thay đổi cho tới khi là 25% cuối cùng của số lô đất còn lại, thì giá lúc này mỗi một lô đó sẽ là $301 trên một lô. Và khi mà giá này sẽ như vậy cho đến khi kết thúc là không còn bất kỳ lô đất nào được bán ra nữa trong số là 210.000 lô. And yeah, this is how you're actually guaranteed that the earlier you get in,
the higher the price is going to rise, even while we're still in the process of selling the available number of land parcels before we open up our public NFT marketplace where they can be freely traded. Thì đây chính là cái cách để mình đảm bảo cái việc là mình có một miếng đất càng nhanh càng tốt đi, thì giá trong tương lai nó sẽ lúc nó sẽ càng tăng đó. Dù trong là hiện tại đang trong quá trình vẫn là trong quá trình cái việc bán thôi. Trước khi là ờ, cái khu vực là giao dịch NFT của chúng tôi được mở ra. And here's the catch. If you look at other metaverses, such as, for example, Decentraland or the Sandbox, just to name a few popular examples. Nếu mà chúng ta nhìn vào những cái vũ trụ ảo khác, chẳng hạn như Sandbox chẳng hạn. And you research their prices of virtual land parcels and what they're being offered for, you're going to find out that it's very hard to find just one piece of land in one of these metaverses below the price of $1,000. So that's like the lowest entry barrier. Nếu mà mọi người như đã nói đó, mọi người vào trong những cái metaverse khác chẳng hạn như Sandbox chẳng hạn, mọi người thử tìm kiếm trên Google này để xem, thì lúc này mình có thể thấy là cái giá của một lô đất á, thì nó sẽ thấy không có cái lô nào mà khó tìm được cái lô nào mà nó có giá dưới 1.000 đô đâu. So that's just for you to put things into perspective, because we are still, at an early stage. We are yet to grow as a community and gain traction in the market. But as demand grows, this is still going to be an awesome price to get in. And now, the opportunity is even better or at its best. Thì nói điều này để mọi người hiểu, mọi người có cái nhìn tổng quan về cái việc đó là cái sắp tới cái giá của đất trong Metaverse sẽ như thế nào. Mọi người cần biết là hiện tại là đang trong giai đoạn khởi đầu thôi. Nhưng mà một khi cái nhu cầu càng lúc càng tăng lên đó, thì giá nó sẽ cực kỳ cao, tăng lên nhiều. Thì lúc này chính là cơ hội tốt để mọi người có thể là bắt đầu tham gia vào. And now, if you wonder what's this thing about the NFT slots and why are there 4 available? Vậy bây giờ nếu mọi người mà thắc mắc đó là những cái vị trí NFT nó là gì á, để làm gì á, thì sẽ trả lời ngay. So while we're still waiting for ImmersiveX to finalize and finish the full accessible virtual world for our metaverse, you can already start to make use of your virtual land parcels by attaching our virtual miner NFTs to your land NFTs. Trong khi chúng ta đang chờ bên cái đối tác IMFX á, họ hoàn tất cái vũ trụ ảo chúng tôi á, thì một có thể là bắt đầu việc là tận dụng những cái lô đất của chúng ta vừa mới mua bây giờ rồi, để nó mang lại giá trị chúng ta bằng cách chúng ta sao là chúng ta mua những cái thằng thợ đào khai thác NFT đó, hay là những cái máy đào NFT đó, chúng ta đặt lên trên những cái đất mà chúng ta đã mua. And these virtual miners, what they are going to do the moment you acquire one of them, they will be immediately attached and automatically activated, and will then start to generate a passive income for you in the form of our own metaverse token that we issue as rewards. Khi mà các bạn mua những cái máy đào này á, nó sẽ tự động nó được tích hợp, nó sẽ được đặt vào trong cái đất của các bạn nhé, và nó sẽ tự động tạo ra những cái thu nhập cho các bạn trong vũ trụ ảo, bằng là dưới hình dạng là những cái đồng token của vũ trụ ảo chúng tôi. And if you look at the past 9 months, on average, these virtual miners have generated an ROI of about 94%. Nếu mà chúng ta nhìn vào 9 tháng vừa qua thì cái mức ROI trung bình mà 9 tháng vừa qua cái cái máy đào này nó tạo ra, thì cái mức này nằm ở mức là 94%. And now, as we're getting close to the end, I think it's time to create some FOMO here, because we still have a limited time offer available for our dual miner product. Và chắc là chúng ta cũng dần tới cuối của bài thuyết trình rồi, thì nhắc một xíu thôi về cái chương trình đó là thợ đào máy đào kép đó. Now, these dual miners are a special version of our virtual miners because they are generating 2 rewards tokens at the same time.
những cái thằng thợ máy đào kép này á là những cái phiên bản đặc biệt của máy đào lần trước chúng tôi, thì nó đặc biệt nằm ở chỗ nó tạo ra gấp đôi cái đồng token. So when we introduced our most recent business partnership with the crypto options exchange BitOpex, we decided, since they also issue a token, that we would allow our community to earn their tokens in addition to our token as rewards when they purchase these dual miners during that limited time offer period. Bởi vì là hồi lúc mà khi chúng tôi là kết hợp với lại bên BitOpex á, bên một cái sàn giao dịch khác á, khi mà giới thiệu cái đối tác này, chúng tôi kết hợp làm việc cái đối tác này á, và bởi vì là cái đối tác này họ cũng có những cái đồng token của sàn của họ, nên chúng tôi mới nảy ra ý tưởng là chúng tôi là sao nào muốn tặng thêm những cái đồng token này cho những cái người dùng chúng tôi. Thì bởi vậy nên mới có cái thợ đào máy đào kép đó nó tạo ra gấp đôi cái đồng token trong cái khoảng thời gian, nhưng mà chỉ trong khoảng thời gian cố định nhất định mà thôi. So every miner that's being purchased during that limited time offer period, which is during the 1st of June and the 1st of July, so there are still a few days left, will for 6 months generate 2 token rewards, which means that you would receive an extra 20% in rewards tokens throughout that 6 months period. Mỗi khi các bạn mua cái thằng máy đào trong khoảng thời gian chúng tôi có cái chương trình khuyến mãi này á, là khoảng từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 1 tháng 7 á, tức là còn một vài ngày nữa thôi, thì ngay khi bạn mua thì 6 tháng sau nó sẽ liên tục nó tạo ra gấp đôi cái đồng token đó ở dạng là đồng Gymnet và cái đồng PPX đó. Thì chính là cái này đó, chúng tôi tính toán là nó tổng cộng là sẽ thêm vào tăng là 20% trong số tháng tiếp theo, thưởng thêm. And just as a quick reminder, so BPX, that's the exchange token from BitOpex, which is an exclusive exchange for crypto options. And important to know that there's little to no competition in this crypto options market. We're at a very early stage, which means that it's a big long-term potential that you can tap into by utilizing our dual miner product. Một cái nhắc nho nhỏ thôi, thì cái đồng PPX mình vừa mới nói hồi nãy á, chính là cái token của cái sàn giao dịch quyền chọn của BitOpex á. Và nhắc một xíu thôi, thì cái giao dịch quyền chọn này trong cái vũ trụ trong cái tiền ảo hiện giao dịch thế giới á, thì đây cái sàn này cái sàn duy nhất gần như là không có đối thủ luôn á. Nó hiện tại đang trong giai đoạn mới khởi đầu thôi, giai đoạn bắt đầu thôi, thì nhìn về lâu về dài thì cái tiềm năng của nó là rất là lớn. And since our business partner BitOpex happens to be the first retail crypto options exchange, let's put things into perspective, or let's build some context here by comparing other crypto exchange tokens. Và bởi vì là BitOpex sẽ là cái sàn giao dịch quyền chọn bán lẻ đầu tiên về crypto á, thì chúng ta đi sâu vào một xíu để chúng ta so sánh một xíu để chúng ta có cái cách nhìn tổng quát coi. So you can see from these examples that we put up here that these exchange tokens over the past few years have grown hundreds, if not thousands, or even hundreds of thousands of percent. Thì cái sự phát triển đó, để mọi người hiểu cái nhìn tổng quan về cái việc phát triển cái giá của những cái đồng token của những cái sàn giao dịch quyền chọn này hay là những cái sàn gì khác đó, mà không phải giao dịch quyền chọn này, thì các bạn nhìn thấy những ví dụ đây, các bạn có thể thấy là cái tỷ lệ phần trăm phát triển của nó lên đến hàng ngàn, thậm chí lên đến hàng trăm ngàn. And yeah, as we just learned, our business partner BitOpex happens to be the first retail crypto options exchange where there's almost no competition, whereas these examples happen to be in a market where there is lots of competition, and yet they have grown by such high percentage gains. Trong khi chúng ta biết là gì, đó là cái thằng BitOpex là cái sàn giao dịch quyền chọn crypto bán lẻ đầu tiên á, nó gần như là không có đối thủ. Vậy thì chúng ta có thể tưởng tượng được là trong khi chúng ta nhìn là những cái thằng mà chẳng hạn như BNB, UKB là Biggest Token nó phát triển kinh khủng như thế nào, trong khi là nó có rất là nhiều những đối thủ cạnh tranh trong cái lĩnh vực của nó. Và vậy thì cái đồng BitOpex Token này với cái việc là nó không có đối thủ cạnh tranh á, thì các bạn có thể tưởng tượng được cái sự phát triển của nó sẽ ở đâu trong vài năm nữa. And now I quickly want to mention our buy and burn mechanism regarding our own rewards token, the Gymnet token, and how this buy and burn mechanism is
going to stabilize the token price and even help it grow over the long term. Thì bây giờ chúng ta nhắc một xíu về cái cơ chế mua lại và đốt của cái Metaverse chúng tôi á, để chúng ta có thể hiểu, chúng ta biết về cái việc là những cái đồng token mà chúng tôi đưa cho ra như là phần thưởng á, thì khi đó nếu chúng ta áp dụng vào cái cơ chế là mua lại và bán á, nó sẽ giúp cái việc là ổn định giá của những cái giá của đồng token này như thế nào, cách mà trong lâu dài nó sẽ giúp cho cái việc giá ổn định và cũng như cái giá sẽ phát triển như ra sao. As you know, of course, the price is determined via supply and demand, meaning that if there are periods of higher supply and less demand, it will cause the price to come down. Như chúng ta biết là gì nào, giá của một sản phẩm được xác định bằng cái cung và cầu. Thì một khi sau nào cung nó cao và cung khi mà cầu rất là cao mà cung lại thấp á, thì giá dĩ nhiên nó sẽ tăng. But over the long run, via the buy and burn mechanism, we are going to create buy pressure, which is coming simply from us growing as a community and people purchasing our products. Thì về lâu về dài á, thì chúng tôi sẽ tạo ra cái áp lực mua của những cái đồng token chúng tôi bằng cách là phát triển cái cộng đồng chúng ta mua càng nhiều á, thì cái áp lực mua nó sẽ càng tăng. So simply by following pure mathematics, even though we cannot, predict exactly when, but for sure that there's going to be a turning point at some point where the buy pressure from our stabilized program will become greater in terms of demand than the sell pressure from those who are selling their rewards tokens in the market. Thì chúng ta về lâu về dài á, thì cái áp lực mua này á, theo chúng ta tính toán một cách toán học thôi, thì thuần túy thôi, thì chúng ta có thể biết là nó sẽ có một cái điểm nào đó trong tương lai, một cái lúc nào đó, chúng ta chưa biết chính xác lúc nào, nhưng mà sẽ biết chắc là sẽ có một cái lúc nào đó là một cái điểm chuyển mình nó, thì cái áp lực mua này nó sẽ lớn hơn so với là cái lượng đầu cung. Yeah. So actually what this means is that short-term sellers are selling, at the lowest point, where they're, not really getting what their token will be worth in the future, whereas long-term holders will be rewarded big time on the other hand. Điều này có nghĩa là giờ những người mà giữ cái đồng token trong thời gian ngắn, họ bán ngay khi mà trong thời gian ngắn hạn, khi mà chẳng hạn họ cảm thấy cái giá nó vừa được, họ bán ngay, thì họ sẽ không thể nào mà lời hơn so với những người mà trong tương lai, khi mà họ giữ những đồng token lâu dài trong tương lai và bán khi mà cái giá tốt hơn nhiều. And now these are the final slides of today's starter webinar presentation. If you would like to help us grow our community and join our affiliate system to also earn a commission by doing so. Và sau nào thì đây là cái slide cuối cùng nha. Nếu mà chúng ta cũng muốn chúng ta phát triển một cộng đồng á, thì chúng ta có thể phát triển một cộng đồng, và chúng ta có thể là cùng nhau là trở thành một phần của Metaverse, chúng ta cùng nhau tham gia vào cái hệ thống liên kết, chúng ta trở thành là thành viên trong đó, cùng nhau là phát triển cộng đồng. So we have an attractive affiliate system that allows you to earn not only direct sales commission, but also participate in various pool shares and bonuses. So in total, 64% of all the generated sales revenue is is distributed into the affiliate system for you, the affiliates who made this possible, that we can grow to earn a big chunk of it. Chúng tôi có một cái hệ thống liên kết đó, một cái bảng liên kết, hệ thống liên kết đó, mà cái nơi với cái bảng này nó giúp chúng ta không chỉ là nhận được những cái hoa hồng từ cái việc là bán trực tiếp, mà còn nhận hoa hồng từ những cái pool rất là nhiều những cái pool khác nhau. Thì chúng ta có thể thấy là 64% của tổng toàn bộ những cái thu về của những cái khoản sale đó sẽ được là
tái bổ sẽ được là phân phối vào trong cái hệ thống liên kết của chúng ta, để mà cho những cái thành viên trong hệ thống liên kết chúng ta nhận được những cái lợi, bởi vì họ chính là những cái người mà để tạo ra cái việc này là có thể được, họ là những người thành viên, họ phải nhận được những cái lợi nhuận đó. So if you're interested in starting your own affiliate business together with Gym Street, the first financial district in the metaverse, I encourage you to talk to your sponsor, the person who invited you to this webinar today. Nếu bạn muốn trở thành một phần, muốn các bạn trở thành một cái người mà muốn đầu tư, muốn làm việc, muốn trở thành là đối tác quan trọng trong cái kế hoạch liên kết này, thì các bạn và đặc biệt là trong cái vũ trụ ảo của chúng tôi, trong cái phố tài chính ảo đầu tiên trên thế giới chúng tôi đây, thì các bạn có thể là cái việc đầu tiên các bạn làm á, các bạn có thể là nói chuyện trực tiếp cái người mà đã hỗ trợ các bạn, cái người đã giới thiệu các bạn đến với đây. And finally, you may also be interested in how would you cash out, your affiliate commissions that you earned or the GymNet rewards that you earned here. We also have our own crypto debit card, the Cash FT NFT lifestyle card that you can obtain as a Gym Street member via your dashboard. Ok, và cuối cùng là sẽ nào, nếu mà các bạn hứng thú với cái việc là muốn biết là cách nào mà các bạn có thể là lấy được những cái khoản thưởng đó, cách mà các bạn nhận được hoa hồng, nhận được những cái phần thưởng token, những phần thưởng giá này nọ, thì các bạn có thể là cần biết về cái thẻ NFT độc quyền của chúng tôi đây. And if you want to know how these things work, maybe watch some tutorials or rewatch our webinar recordings, the best way to get started here is to go to our link tree, where you find all our social media channels combined and easily accessible in one place. Nếu mà các bạn muốn biết cái thẻ đó nó hoạt động như thế nào á, thì các bạn có thể coi những cái video hướng dẫn chúng tôi đã được up lên trên YouTube rồi đó. Chúng tôi đã ghi âm lại toàn bộ những cái buổi, đặc biệt là về chẳng hạn cái thẻ Cash FT này rồi. Đó chính là cái cách tốt nhất để các bạn có thể là khởi đầu nhé. Ngoài ra các bạn cũng có thể là sao nào, các bạn có thể là vào trong cái cây mạng xã hội chúng tôi đó, như trên màn hình đó, trên đó sẽ có toàn bộ những cái link hướng dẫn hướng các bạn tới những cái trang khác nhau để các bạn có thêm thông tin. And most importantly, I highly recommend that you follow us on Telegram. We even have a Vietnamese Telegram group where we share all our latest updates and news translated into your local language. Và một cái điều quan trọng nhất đó là sẽ là chúng ta có một cái nhóm Telegram dành cho cộng đồng Việt Nam chúng ta, nơi mà các bạn có thể có được những cái cập nhật thông tin mới nhất đã được dịch sang tiếng Việt cho các bạn rồi. So I just opened the website right here in a browser. So for example, you can down here find all our Telegram groups, and there's the Telegram group Vietnam. I'm going to share the link here also in the Zoom chat so that you have it readily available right now. Ok, chẳng hạn như đây tôi mở cái website ra cho các bạn nhé, vào trong cái trình duyệt web, mở ra click vào trong cái nhóm Telegram Việt Nam đó, và share cái link cho các bạn để các bạn click vào, các bạn tham gia. And yes, this is highly recommended because that's how you make sure that you will never miss anything that we share here, news and updates related. Đây chính là cái việc này chúng tôi rất là khuyên các bạn hãy làm nhé, tham gia vào nhóm để mà không bỏ lỡ bất kỳ một thông tin gì. So that's it for today with the starter webinar for the Gym Street First Financial District in the Metaverse. And I'm sure that you gained some value out of this. At least you should have gained quite some knowledge here today about what we're doing and how you can join and participate. Ok, đó có lẽ là kết thúc rồi đó. Thì dành cho cái buổi hôm nay, dành cho những người mới bắt đầu nha, để các bạn có thể tìm hiểu về cái phố tài chính đầu tiên trong Metaverse trên thế giới của chúng tôi nha. Và hy vọng là sau nào, hy vọng mọi người đã có được những buổi này đã cho các bạn những cái giá trị nhất định nha, cho các bạn những kiến thức á, cho các bạn những hiểu biết kiến thức về cái việc là bên Gym Street đang làm gì, và cách mà chúng ta tham gia vào trong cái Gym Street ra sao. So thank you so much for taking the time to join us today. I wish you a great evening, and also make sure to join our Q&A session, and then I will see you back again here for our next webinar next week.
Ok, cảm ơn các bạn rất là nhiều nha. Chúc các bạn có một buổi tối vui vẻ và hy vọng các bạn sẽ chúng ta sẽ gặp lại nhau trong cái buổi là hỏi và trả lời trong tuần sau.